Xin chào anh em nhé. Hôm nay mình sẽ lại làm clip unbox review nhé. Mình mới mua được cái bát chuột mới này, nhưng mà mình không review cái bát chuột này đâu. Cái bát chuột này bát chuột rẻ tiền, nhưng mà để thay đổi cái nền review của mình thôi. Còn là hôm nay đây mình là chính chúng ta đây, anh em nhìn này, 682.000, lại là bàn phím nhá. Nhưng bây giờ sẽ là bàn phím khác, mình gọi là mình làm review về unbox như bàn phím DU quốc dân AK87. Còn hôm nay sẽ là một con chỉ nhỏ hơn. Mình đặt từ hôm sale 15 tháng 11. Đây, sale 15 tháng 11. Hôm nay thì hôm nay nó là 18. Rất nhanh. Gói hàng bọc chống tốc này. Quý khách vừa làm cái video khi đóng hàng để giải quyết sự cố nhé. Không cần nói mình sẽ quay. Bây giờ không nói nhiều, không lan man, mình sẽ khui vào mình nhé. Về sẽ giúp mình. Bắt đầu nhé. Nhân vật chính của chúng ta đây, GK G68 và Roy Kude hay gì đó. Bạn mới nhé, mình có xem ra review đây là mới. Hai cổng USB nó đã tắt đi rồi. Thì mình thấy số người ta có bảo là hai cái cổng USB này nó hay bị lỗi, nên là phiên bản mới không có ok nhé. Nhưng mà không có cái lệ lên nha. Đây, ở đây nó có 5 châm anh em ạ, nên là nó hút. Tại sao nó rơi rồi? Một cái sẽ là on off, một cái là Bluetooth, thì mình chưa biết là cái nào. Đây, giờ ra rồi. Mỗi tội là cái này là cái nhựa này nó bị dính vân tay nhỉ, nếu mà không tí mồ hôi. Mình sẽ cắt kèm cái này nha, với cái switch mình lấy brown. Đúng rồi, người ra phê. Và còn dây cái nối. Cái này vẫn chỉ dây trắng, không có bọc dù, đầu thay Percy. Ok, mình chắc là có bạn chơi game nên là chắc là mình sẽ kết nối bạn dây luôn, chứ mình không để Bluetooth. Giờ bây giờ anh em thử xem ở dưới nó là switch gì nhá. Cái loại này mình chưa biết dùng nào, bắt thử một con đi. Khá dễ nha, dễ hơn cái này của AK87. Cái này ấy là đã có bị chảy. Thì mình không biết đây là anh em gọi là gì. Mình thấy là nó hơi mỏng anh ạ. Cái này hơi mỏng, cái gót này rồi. Đúng rất là vững này. Cái này để góc switch lên thì chưa biết góc nhà. Mình không để dân chuyên. Mình đã gấp được rồi. Thì nó có một cái lấy ở đây này.
thấy không, đây một cái lưỡi này. Khi mình bóp vào nó sẽ bọc cái con sờ quýt này. Đó, thì mình sẽ nhấc được lên. Mình sẽ lắp thử con reo sờ quýt, khá là dễ mà. Đây nha, trải nghiệm xem tí vào. Tiếng nó to hơn một tí rồi, đây cả nó có lực ấn hơn. Cái rát squid này thì nó nhẹ. Ok nha, ok. Này, các bạn xem clip trước của mình là cái con EK87 ấy. Mình kỹ nhắc cái nút cắt này, không biết mình mua điện sao, nhưng mà đây này khác hẳn luôn. Đúng là tiền nào cũng lấy nha bạn. Bây giờ mình sẽ thử cho lên máy, tính là mình trải nghiệm nhé. Vì phiên bản này là phiên bản thường nhé, tương sắc ấy, mình cũng thích màu này. Đấy, như clip trước mình nói ấy. Bây giờ mình sẽ mở máy tính lên và kết nối nhé. Mình đã cắm một máy tính mình rồi nhá. Mình thì không để dân chuyên, nhưng mà cái bàn phím này nặng thật em, nặng hơn cả cái EK87. Và mình để nguyên cái chế độ là G với cả OFF này đi nhé. Thì chắc mình nghĩ OFF này là của Bluetooth, B này là Bluetooth, mình để G này thì mình không biết là kết nối thẳng hay không, nhưng mà mình để nguyên này mình cắm lên thì để mọi người nhìn này, nó có đèn luôn này, đơn sắc nhé. Đèn này thì nó H thì chỉ H ít này thôi. Bây giờ video mình quay này thì không thể hiện lên được hết. Đây, sách giáo khoa có dạy đây, nhưng mà toàn tiếng tung bủa thôi, không quan tâm. Bây giờ mình sẽ thử màu nhé. Thử đi nào. Đây, đứng nguyên. Ôi mình để nguyên chế độ thôi, chóng mặt phết đấy, cũng để mười mấy chế độ đèn led đấy, nhưng mà nó chỉ là một màu thôi. Mình mua đơn sắc mà. Nhưng mà mình thích đơn sắc các bạn. Khá đẩy anh em nhé. Đấy, nút shift với cả nút enter và nút back này. Cái nó khác hẳn với cả EK87 anh em ạ, khác hẳn hoàn toàn luôn. Không biết là mình mua con EK87 có phải bị fake không, nhưng nó không bằng một góc con này luôn. Đến cả cái góc này nó còn xịn xò hơn này, trải nghiệm mình khá là ưng. Mình mua đúng đợt sale nên là được giảm hẳn, tính đợt tiền ship vào thì mình phải giảm được khoảng tầm 100.000 đến hơn 100.000 đấy. Mình mua ở trên Shopee nhé, một shop khá là nổi tiếng, khá là nặng, đầm tay. Nói chung là vỏ ốc này cũng khá là cứng đấy, cứng cáp đấy, khá là cứng cáp. Khá là đây, đây có mỗi red này, RK G87 hết, không có tem bảo hành đâu. Có mỗi cái tem này thì mình không biết là nó có ăn thua hay không. Đây, lấy những ngót này để chống trôi thì mình trải nghiệm ngay trên một bát chụp mới này. Chắc chắn hơn rất nhiều con EK87, mà chỉ nó đắt gần gấp đôi. Nhưng mà con EK87 thì khoảng tầm gần 500.000, còn con này nó khoảng tầm hơn 700, hơn nhau khoảng tầm gần 300.000. Đấy, mà trải nghiệm của nó cực kỳ ok. Con này nó là đơn sắc, không phải RGB. Nhưng mình có một điểm trừ của nó là con keycap của con này nó vẫn là sida này, nó vẫn còn cái thì bị vẫn còn barrier này, cái thì vẫn cái đổ nhựa hai lớp ở bên trong ấy, nó vẫn còn không đều. Đấy, thế thôi. Còn đâu về ngoại hình phông chữ này là mình thấy đẹp hơn phông chữ ở EK87 này. Có Bluetooth này. Đấy, có cả kết nối Type-C. Nếu ở nhà thì thôi mình dùng Type-C được, vì đôi khi mình chơi game thì mình có những cái
có những cái thao tác đôi khi nó nhận không chọn như nào mình không biết. Đấy. Đấy, nghe tiếng nhá, nghe tiếng này. Bây giờ mình sẽ sao test âm thanh của nó gần nhất cho anh em nghe nhá.